Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Nóng Lazada. Và hôm nay chúng ta sẽ review một cái mình nghĩ rằng anh em thợ điện sẽ rất quan tâm, đó chính là cái băng dính nano. Cái này chúng ta sẽ review băng dính nano nhá. Để cả led nữa thì đây. Ok. Rồi, cái băng dính này thì mình mua ở trên Shopee nha. Từ shop là Huy Hải Thanh Tiếp Hoàng Bách thì tên dài vãi đáy. Rồi, nó có tên là băng dính Tô Nga. Băng dính Tô Nga Dũng nhá. Tô Dũng gì đấy, 10Y 20Y. Mình cũng không hiểu cái 10Y 20Y là cái khỉ gió gì đâu. Xem nào. Thông tin. Giá trên là 10 quận, combo giá rẻ, băng dính Tô Nga, chính hãng được rất nhiều người tin dụng và sử dụng nữa. Cái băng dính điện này thì anh em làm điện thì dùng rất là nhiều, và ngay cả như mình cũng dùng rất là nhiều. Cái này chủ yếu là chúng ta dùng quấn điện này, hoặc là trong một số cái trường hợp mình gắn ống ấy, mình cũng sử dụng băng dính điện này, có như là cái giữ này, nó cái đặc điểm của nó khá dai và nó cách điện rất là tốt, cách điện cách nước nữa. Đó. Nhưng mà khi mà mình sử dụng thì mình cũng gặp gì nhỉ, rất nhiều loại băng dính ạ, nó nhái. Trong này có cả băng dính nhái đây, cho anh em xem trước loại băng dính nhái này. Đây này, có cái băng dính đây, băng dính nhái này. Nó ghi là băng dính của Quang Long cái gì ấy. Đây, Quang Long S Protect, loại này không dùng được rồi anh em. Đây, cái loại này mình nói chung là nếu mà mình mua thì mình không sao, nhưng mà mình gặp rất nhiều cái trường hợp mà mua phải băng dính này không dính được. Đây, nó cũng là băng dính đen, cũng là băng dính cây điện nhá, nhưng mà băng dính này anh em để ý đây, nó chảy hết những cái keo ra ngoài này. Đấy, nó chảy hết những cái keo ra ngoài. Dán thì không dính, tại vì keo nó chảy hết rồi này, thì nó dính trông rất bẩn nhá. Này, mà ở trên cái này của nó không có logo của hãng nào cả. Đây, nó chẳng có một logo gì cả. Đây, mờ quá nhỉ. Đây, không có cái logo gì hết, nó chỉ bóng nhẫy mà nó chảy cái keo này. Trên này thì nó ghi là PVC tai Quang Long gì, nhưng lại dùng đều lắm. Rồi mình có cái loại nữa dùng ngon này. Đây, cái loại này thì dùng ngon này. Cái loại băng dính nano này, Tô A Dũng này, cái loại thì dùng rất là ngon. Cái loại này thì mình thấy anh em thợ điện rất là tin dùng. Đó, cái loại này của nó rất là dai, dính rất là chắc. Đây, đúng loại này. Đó, Tô A Dũng này, loại này dùng tốt này. Đó, ở đây mình có rất nhiều loại nhá. Một loại nữa này, cũng Tống A Dũng này, nano này. Trong này thì nó ghi nano này, cái loại này thì dùng được, một dính này được, nhưng mà cái băng dính này rất là giòn. Cái loại này mình dùng rất là giòn, nó dính cũng khá là chắc này. Đây anh em xem này, đường cái băng dính của nó rất là mịn nhá, cái loại dùng được, rất là mịn. Đó, cái loại dùng ngon này. Đó, còn cái băng dính này thì rồi cũng lầm. Băng dính này là băng dính Apca này. Đây, mình đã dùng ra rất nhiều loại băng dính đen, băng dính điện rồi này. Cái loại là Amaca này. Cái loại này thì đặc điểm của nó thì dính cũng khá là tốt, dính khá là tốt. Cái này mình nghĩ ánh sáng nó cũng ngon như là cái loại của Tô Dũng ấy. Đó, cái này của hãng Amac cái gì ấy, Vin Edin. Cái này thì nhưng mà cái đặc điểm của nó là nó rất hay, cái lõi nó yếu, nó bung như này. Đấy, nó cứ bị xô này, mình cũng không thích lắm. Còn cái loại này thì đây có một loại nữa này, cái loại băng dính cũng của nano này. Nó cũng ghi công nghệ nano, nhưng mà cái loại này là Vinitab này. Đấy, trong này nó ghi là Denka Vinitab này. Cái băng dính này thì dùng chán lắm, không nó dính rất là yếu, mà nó rất hay bong cái keo này. Đây, anh em thử băng dính tốt ấy, mình bấm vào đây này, đúng là nó giữ chắc ấy. Đấy, đây, cái loại là xịn thì nó sẽ giữ rất là chắc, như cái loại này này. Mình cho anh em xem test băng dính này. Đây, cái này là chắc thì nó phải giữ được như này. Còn những cái loại đều như này này, cái loại này thì thôi, cái loại này anh em tránh xa ra nhé. PVC tép này, không chả dính được cái gì. Cái loại này thì cũng được này, cái này cũng được, nhưng mà cũng vẫn bung nhá. Đó, còn lại thì ngon này, cái loại này mình dùng rất là thích, cái khói cái loại này. Đó, màu bay mất cái lõi rồi.
Đó là một số loại băng dính mình dùng. Đây, mình trước mình có mua một cái cũng của Tô Nga này. Đây, cái này mình mua ở gần chỗ nhà mình 5.000 một cuộn. 5.000 một cuộn này. Nhưng mà nói chung đây là cái giá phổ thông. Ở đâu nó cũng chỉ bán 5.000, cũng bảo bán rẻ hơn chắc là hiếm lắm. Nhưng mà chưa mua ở trên mạng này rẻ này. Đây, mua trên Shopee này rẻ này. 26.000 một lốc và 10 cái. Đây, của nó là 26.000. Nó cũng có mấy loại nhé. Có một cái loại này. Đây, cái loại là 20i này. Mình chẳng biết 20i này nó như dày hơn này, nó rắc hơn không biết. Mình mua cái loại rẻ nhất thôi. Loại 10i này thì là 26k. Để chúng ta xem thử đây, cái lốc này. Có cái băng dính gần nhà mình bóc trước cái loại băng dính ở gần nhà mình này. Ở ngoài trước là so sánh trước này. Đây này, đây chúng ta so sánh hai cái băng dính mình mua ở nhà mình này, ở gần chỗ nhà này, và cái băng dính mình mua trên Shopee. Đây một lốc của họ đây, đóng thành một lốc như này, 10 cuộn. Có băng dính ở ngoài mình mua đây, mình xem nó có khác nhau không. Mã vạch thì giống nhau này, 927011. Trên này cái nó ghi 5.000 một cuộn, còn trên này chưa thấy 5.000 một cuộn ở đâu. Tô Nga nhìn giống nhau, cũng có dấu này, đó. Tô Nga Dũng này, đó. Tôi chưa nhìn thấy điểm khác nhau của nó đâu. Cũng hình cái cúp các kiểu này. Bóc thử ra nhá. Đây, đây mua ở nhà mình. Đây cái loại là mình mua ở chợ này. Đây, Nano này, Tô A Dũng này. Nó để sẵn cho mình một cái đầu chờ này. Loại này thì dùng ok, dính rất chắc. Đấy, loại này dùng ok, dính rất chắc. Hàng mua cái kim, các cửa hàng kim khí cái này dùng được. Còn cái này thì sao? Đây mình review cho anh cả một lốc nhé. Một lốc này 26.000, tính ra thì mình mua chỉ có 2.600 một cuộn thôi, rẻ một nửa. Ngoài họ bán 5.000, lại gấp đôi, sợ thật. Đây mình bóc ra thử nhá. Đây nó đóng thành lốc này thì mình tháo ra thì chúng ta sẽ phải xé đây. Thôi, rồi. Bóc thử xem. Giống nhau anh em. Đây, cái mình vừa bóc đây mình thấy giống y hệt luôn. Hàng cái xịn đấy, hàng cái xịn, mua ở trên nơi cũng rẻ. Đây, bên trong của nó vẫn Nano này, Nano Tô A Dũng này, DND này, Nano Tô A Dũng này, DND giống y hệt nhau thôi. Ở những cái nút sần của nó cũng y hệt này, Nano Tống A Dũng này. Đó, y chang. Mình sẽ phải thử test nhá. Dính tốt đấy, được, cái này dùng ngon, chắc này. Theo dính em cứ dừng ở đây này, nếu mà nó không rơi ra thì lại dùng được, xịn. Đây, ngon đấy. Bóc thử một quần nữa xem. Thực ra cả một cái lô của nó thì được, đúng cái băng dính xịn anh ạ. Tống A Dũng này có 2.600 một gói rồi, quá rẻ. Mua ngoài 5.000 này, chỉ có 2.600 thôi. Cái này họ bán theo lô chứ không bán rồi một cuộn đâu. Nghe phải mua cả một cuộn này là 26.000. Chính ra nếu mà 26.000 mình mua ở ngoài, mình mua được 5 cuộn, đây mình mua được cả một lốc 10 cuộn, rẻ một nửa tiền. Đó, dùng ok, ngon. Tống Dũng này đây, nó cũng giống nhau hết này. Nhưng mà cái loại ở quán mình mua là nó không có giá tiền này. Đây, cái Tống A Dũng này không có giá. Còn cái mình mua ở trên Shopee nó có luôn giá tiền này, 5.000 một cuộn này, chắc là lô mới. Còn cái cũ của nó thì không có giá tiền nhá. Đây này, cái này không có đây. Cái này của nó chỉ đến Tô A Dũng thôi, băng keo PVC. Ở đây nó ghi luôn 5.000 một cuộn này. Còn cái này thì làm gì có, rẻ. Đây, cái này của nó, cái lô này của nó có 5.000 một cuộn này. Đó. Rồi, giờ mình thử dán được cái mỗi dây điện xem cái chất lượng nó như thế nào nhá. Rồi, đồ nghề của anh em thợ điện chắc chắn là chúng ta sẽ có dây điện đúng không? Dây điện, băng dính, rồi bút thử điện các kiểu. Nhưng mà mình có thêm một cái tool nữa là cái kìm vuốt dây này. Kìm này mua trên Shopee 101 dùng cũng ngon lắm em. Cái kim này dùng sướng. Rồi, mình sẽ test thử một cái này. Ví dụ một đoạn dây này.
nối dài dài ra nhá. Rồi, một đoạn rất dài. Mình sẽ nối một cái dây khác màu đi cho nó đây, cái dây này chủ yếu là thép bằng dính thôi mà. Đây, cái này của nó đầu này nó có cái mình sẽ cắt cái đầu này, nó có cái đầu thiếc hàn nên nó không tuốt được cái này thì mình sẽ để ra đây. Đây rồi, giờ mình sẽ đấu hai đầu dây điện này. Rồi, ta đấu hai đầu dây điện này. Đầu dây điện này chắc anh em thợ đã biết rồi. Chúng mình test cái băng dính đi xem thế nào. Đấy, chúng nó cẩn thận có thể hàn các thứ lại. Ngày xưa thì là hay dùng băng dính, nhưng bây giờ thì người ta có thể dùng cái keo nhiệt, cái băng dính nhiệt đâu. Cái quận này đúng không? Tôi không biết quận nào mới mua nữa rồi. Đây quận này mới này. Mình sẽ lấy quận này nhá. Quấn này, thử xem cái độ chắc của cái dây này như nào. Chắc lắm. Đó, cái băng dính xịn là mình có thể dùng cái thay mình bấu rồi. Nó phải có độ dai như này, chứ không mỗi lần mà đi ấy lại lấy kéo cắt đi đây. Mình xem thử cái chất lượng đường quấn này này. Cảm nhận mình là cái mối của nó khá là chắc luôn ạ. Băng dính ngon đây này. Nó phải có cái độ hơi rát rơ như này, chứ cái loại băng dính đều như này. Đây cái loại này này, quấn rủ nó ra, quấn băng dính mà nó ra cả cái nhớt rất là tởm. Đây cái băng dính này này, quấn nó ra nhớt rất tởm lắm. Còn băng dính này ngon, quấn nó chắc như này mà. Đó, nó sẽ giúp cho cái mối nối của mình thứ nhất là bảo vệ được cái mối nối này, tránh giật này, và giúp cái khi mà nó đánh tỉa điện thì nó không bị mo ve ra ngoài. Nó cái băng dính này ngon. Rồi, như vậy trong video ngày hôm nay thì mình đã test thử băng dính nhãn hiệu là Tô Nga Dũng, cái sản phẩm là của Việt Nam đấy, dùng tốt phết. Mình ngày xưa cứ gọi băng dính nano, nhưng mà mua thử thì biết nó gọi là băng dính Tô Nga Dũng. Giá rẻ ở trên Shopee, giá là chỉ có 26.000 một lốc 10 cuộn này. Cuộn này thì anh em hàn những dán những bách xuyên nhà luôn, không sợ hết. Một lần nữa các bạn đã theo dõi video clip, còn nếu thấy video hay thì các bạn nhớ like, subscribe kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có review và thử nghiệm một món đồ khác nhé. Ok, xin chào, gặp lại.